If the probability of Sanvi is late home from work on any day is 0.4, what if the probability she's late home twice in 5 days working week? Tức là cho biết rằng cái property mà cô ấy đi về nhà muộn, từ nơi làm việc trở về nhà muộn là 40%. Tức là cứ mỗi ngày như vậy thì sẽ có một cái probability là 40% cô ấy về nhà muộn ha. Hỏi rằng trong một cái tuần làm việc 5 ngày thì cái probability mà cô ấy về nhà muộn 2 lần là bao nhiêu? Thì 5 days này nó là number of trial. Number of trials. Và number of trial này thường người ta sẽ ký hiệu bằng letter N nhé. N is 5. Và cái chuyện cô ấy về nhà muộn thì mình lại gọi nó là success. Đạt được một gì đó thì gọi là success, mặc dù là về muộn thì là nó mang nghĩa tiêu cực ha, and negative meaning. Okay, twice. Double success x is 2. Negative meaning, but it's just like a math problem putting success in this binomial distribution. So to calculate this thing in 5 days working week, we need to use the Pascal triangle above here on the 5th row because there are 5 trials. The 5th row is here. Okay. This is the 5th row, the coefficient, and then we need the formula, the probability. Okay, 1/3 here is this formula is the probability of failure, and 2/3 is the probability of success. If we success 0 times for this thing, the probability of successing 0 times is power 0 here, and this one has the power 3. Okay, nó giống như cái binomial expansion nữa con. Cái này cho nên thực ra hai đứa nó đều được gọi là binomial hết ha. Còn khi mà con success một lần này, thì cái power cái chỗ success này, power chỗ này là 1. Còn cái power ở chỗ failure thì lại là 3 trừ đi 1 là 2 ha. Okay. Còn dưới này khi mà con success 2 lần thì cái power chỗ success, cái probability của success của mình ấy nó sẽ là 2, và cái power của cái failure sẽ là 3 minus 2, which means 1. Okay. Thì đó là cái form, cái rule của cái bài này đó ha. Và ở bên dưới này mình cũng có cái formula này đây. Và thay vì là cái Pascal triangle để con có cái coefficient này. Coefficient này nó có nghĩa là combination NR ha. N combination R. Người ta có thể viết theo kiểu như thế, NR. Có nghĩa là n factorial chia cho r factorial and combination, tức là ít hơn formula đúng không? Ít hơn rồi. Okay. N minus r factorial ha. Okay. So returning to this example 1, the probability that she is late home is 0.4. 0.4. So the answer of this one is following twice, late home twice. Looking at this right triangle again, this is the first term here is going home late for 0 time. The second value here 5 is being late 1 time. So the value that we need to use is this value. The coefficient is 10. Okay. Tức là câu trả lời của mình ấy, cái coefficient chỗ đó nó sẽ là 10 này. Xong rồi mình sẽ nhân với cái probability là 0.4 mà cô ấy về nhà muộn 2 lần này con. Và sau đó cái probability mà cô ấy không về nhà muộn là 0.6 ha. Và cái power sẽ là 5 minus 2, tức là 3. Đó, con hiểu cách làm chưa? Đó, thì đây là cái answer này ha. Rồi bây giờ con tự làm thử câu số 2 này đi ha. And if you don't mind, please, after doing that, on your notebook, write the detail of the solution involving the explanation. Con xem là cái example 1 đúng không? Con lấy cái số lần thành công này, success này, làm cái power của cái prop này ha. Còn cái đây là cái probability của failure là 0.6 này, tức là 1 trừ đi 0.4 ấy. Ở chỗ này số 3 này thực chất nó là số 5 trừ đi số 2 ha. 5 minus 2. Phải nhân với cả 10 nữa. And value 10 here is the third term in this 5th row of the Pascal triangle. Câu số 1 này là cô ấy không về muộn ngày nào trong số 5 ngày đi làm, không về nhà muộn. Số 5 này nó sẽ tương ứng với lại đi về nhà muộn 1 lần.
Số 10 này sẽ là đi về nhà muộn 2 lần, đi về nhà muộn 3 lần, đi về nhà muộn 4 lần, đi về nhà muộn 5 lần. Ok, lên lấy số 10 này. Còn nếu con không nhớ cái Pascal triangle này, tí nữa thầy sẽ bày cho mình cách mình nhớ cái Pascal triangle này. Nếu không nhớ thì không sao cả, mình cứ dùng combination là được. Thì có số 10 này nó thực chất là combination 2-5. Ok, mình cứ bấm máy tính combination 2-5 là nó sẽ ra số 10 thôi. Ta sẽ bỏ cái này lên Jamboard để con xem thôi, cứ xem cái này đi. Mình làm tiếp cái câu example 2 nhé. Write the detail of your solution and then please explain that to me. I like to, record video to post on my page website for promotion, and also explaining how you understand a problem is very effective way of learning. Okay, here's your work, your solution. Please explain it. So I think that at least 4 days means more than half of days at least 4 days because in a week there's 7 days. 4 days is more than the half. So as you say before, you need to. So I calculated the 0.4% is the fail and 0.6 is success. And it's the number of, for example, you got, for example, the first probability more than a half days is 35. Because I take the 7 combination 4, it's 35. It's just like in the example 1, I multiply by the and multiply by the successful and the number of success, the number x of success in a, for example, in the fourth, for example, at least 4 days. For example, we have 4 days, and multiply by 0.4 over 3 is the number of fails, and plus the 21 and multiply by 0.6 or 5 multiply by 0.2 squared. It's similar to the first one, and it's similar with the 7 multiplied by 0.6 over 6 multiplied by 0.4, and it's similar with 0.6 over. Okay, I see that you understand the problem, but we need to explain to another person, like to a friend of yours, in more simpler way, like the basic, the method of how we solve this problem ha. Tức là mình cần giải thích về mặt phương pháp hơn là về mặt kỹ thuật ha, là cái value ấy. So this person, Adisa, try to eat at least 5 pieces of fruit each day. Cô này muốn ăn 5 cái trái cây, 5 phần trái cây gì đó ha, mỗi ngày. Property mà không phải cô và anh này ha. Anh trái cái 5 phần trái cây này là 60% tất cả các ngày independent với nhau. This is one assumption of the binomial distribution. What the property that Adisa eat at least 5 pieces of fruit on more than half the days in a given week. At least, this is very important, the keyword to solve this problem, because it does not mean that we only have half of the day in a given week. In a week, yet you said it correctly. The method 7 days in a week, half of the days. So that must be at least 4, huh? At least 4, because we cannot have 3.5 days. At least 4 days, or it could be 5 days or 6 days or 7 days that he eats the fruit in those days, 4, 5, or 6, 7. And therefore, we need to add the probability of eating the fruit in 4 days with the probability of eating the fruit in 5 days and 6 days and 7 days. Mình phải cộng các property này với nhau ha. Và mỗi một cái probability thì mình sẽ calculate nó bằng cái formula. For example, the probability of eating the fruit in 4 days is a combination 4, 7. Okay, you can use the calculator to calculate with value. Multiply with the probability of success is 0.6% power 4. And then the probability of failure is 40% power 7 minus 4, which is 3, which you did it correctly. Okay,
And similarly, we calculate the probability of those fruit on those days, eating the fruit in those days, 5 days, 6 days, and 7 days, by the similar formula. I like to emphasize again the conditions. Actually, it's called the assumption of using the binomial distributions. It has 3 assumptions. Later, when we study the next thing, which is normal distribution, it also has 3 assumptions. Firstly, there are 2 mutually exclusive outcomes, success or failure. Okay, mutually exclusive outcomes, which are success and failure. Okay, that's the first assumption. Secondly, the trials are independent from each other. Independent trials. Okay, please write somewhere these assumptions somewhere in your notebook. And thirdly, the probability of each trial is constant. Constant probability for each trial. Probability. In the 2 examples that we've done, those probability, for example, here is 40% constant. Okay, and the example 2, 60% also constant. Okay, probability. Okay, here are the 3 assumptions of the distribution.